Xin chào các bạn nha. Đây là những quả ớt chim ỉa này các bạn. Thì nó là một cái giống ớt hiểm đó các bạn. Ớt này thì ăn nó the the cay cay, nó rất là ngon nha các bạn. Thì trong cái video hôm nay mình sẽ trồng 100 cái trái ớt chim ỉa này, thử coi cái kết quả nó lên cây như thế nào nha các bạn. Thì đầu tiên thì các bạn sẽ lặt những cái cuống ra nha các bạn. Để cái nước nó thấm vào trong cái trái này thì nó mới nảy mầm được nha các bạn. Nó nhanh nảy mầm thôi các bạn. Còn nếu các bạn mà để y cái cuốn này thì cái vỏ khi mà cái vỏ nó thối ra thì nước nó sẽ thấm vào cái hạt và nó cũng nảy mầm, nhưng mà nó lâu hơn các bạn. Mình gọi nó là ớt chim ỉa là lý do là tại vì những cái con chim đó các bạn thì nó ăn quả ớt này nè các bạn. Thì cái hạt ớt này nó khi nó đi vào bao tử thì nó không bị phân hủy các bạn. Cái hạt này nó tồn tại rất là lâu ở trong môi trường các bạn. Thì con chim nó ăn vào thì sau khi nó ị phân ra sẽ lên cây và nó phát triển, nó mọc thành những cái cây mà thường thường chúng ta thấy ở ngoài vườn chúng ta đó các bạn. Cho nên là người ta thường gọi nó là ớt chim ỉa các bạn. Đặc biệt cái loại ớt này trồng thì ăn nó cũng không có ngon bằng những cái cây mà nó do con chim nó ỉa xuống nó tự mọc lên các bạn. Mình đã được lặt được 100 trái này các bạn. Sau đây mình sẽ đem nó đi trồng nữa các bạn. Đây mình sẽ trồng ở trong cái thùng xốp này. Thì cái video này mình trồng thử nghiệm thôi các bạn, để cho các bạn xem cho vui thôi, thử cái khả năng nảy mầm của nó như thế nào các bạn, chứ hoàn toàn là không có cái kỹ thuật gì áp dụng đây hết nha các bạn. Bởi vì mình thấy ngoài tự nhiên đó, những con chim nó ỉa ra mà nó còn lên được, thì mình trồng như thế này thử coi nó có lên hay không nha các bạn. Thì các bạn sẽ ship nó vào cái thùng xốp như thế này. Nói về cái hạt ớt đó các bạn. Thì cái hạt ớt này, cái đặc tính của nó là nó rất là cứng nha các bạn. Nó cũng tương tự như là cái hạt cà chua vậy đó các bạn. Thì nó tồn tại ở trong cái môi trường tự nhiên, kể cả trong cái hệ tiêu hóa của con chim nó cũng không tiêu hóa được cái hạt ớt này các bạn. Và con người chúng ta cũng vậy các bạn. Khi mà chúng ta ăn ớt thì những cái hạt nào mà nó không bị nấu chín đó các bạn, thì nó sẽ không tiêu hóa, và khi mà chúng ta đi phân ra ngoài thì cái hạt ớt này vẫn tiếp tục là nó phát triển trong môi trường thì nó lên cây được các bạn. Thì cái này mình cũng thông tin thêm với các bạn nắm. Như các bạn cũng thấy đó, thường thường các bạn đi ra sau sàn nước hay là đi ra sau nhà chúng ta đó các bạn, thì các bạn sẽ thấy những cái ớt này nó mọc lên đó các bạn. Do chúng ta ăn ớt xong chúng ta rửa chén rồi chúng ta đổ nước ra thì nó tồn tại ngoài môi trường rất là lâu nữa các bạn, rồi nó sẽ lên cây thôi các bạn. Đây mình đã ship xong 100 trái ớt lên cái thùng này rồi nè các bạn. Tiếp theo thì các bạn sẽ phủ lên trên cho nó một lớp đất mỏng nha các bạn.
Rồi các bạn sẽ tưới nước vào cho nó nha các bạn. Ngay lúc đầu thì chúng ta tưới nước nhiều vào các bạn, để cho nó thấm vô cái quả ớt này nha các bạn. Những ngày sau thì chúng ta chỉ cần phun sương thôi cho nó giữ độ ẩm là nó đã lên rồi nha các bạn. Và đây là những cái hạt ớt chúng ta đã nảy mầm này các bạn. Tính từ lúc mà mình trồng xuống thì đến nay cũng đã 1 tuần rồi đó các bạn. Lúc này nó lên nhưng mà mình thấy nó cũng còn ít nha các bạn. Tuy nhiên mình quan sát phía dưới đó các bạn, mình thấy những cái mầm ở phía dưới nó phát triển rất là nhiều rồi các bạn. Các bạn quan sát kỹ nha, ở phía dưới đất nó đung lên thành những cái ụ như thế này nè các bạn. Đó là những cái mầm của cái ớt ở dưới nó đang đội lên nha các bạn. Mình nghĩ nó sẽ rất là nhiều các bạn. Nếu nó đội đất lên cục cục như thế thì ở dưới nó phải rất là nhiều cây nó mới đội cái đất lên như vậy nha các bạn. 3 ngày tiếp theo nè các bạn. Lúc này nó lên cũng khá rồi nha các bạn. Các bạn xem nè, nó lên phía dưới của nó cũng còn, mình thấy là nó còn đội đất lên, nó rất là nhiều nữa các bạn. Cái sức sống của cây nó mạnh lắm các bạn. Khi mà nó đã nảy mầm được rồi thì mình thấy cái cây nó yếu vậy chứ nó đã nảy mầm được rồi thì nó sẽ dù trong cái điều kiện nào thì nó cũng cái đất lên để nó mọc lên nha các bạn. Mình sẽ để thêm vài ngày nữa các bạn. Và 5 ngày tiếp theo này các bạn. Đó, các bạn xem nè, lúc này những cái ớt chúng ta lên rất là nhiều luôn nha các bạn. Đây nè, nó ra bụi bụi chùm chùm như thế này nè các bạn.